Eat an apple. Eat an apple. Ăn một quả táo. Drink some water. Drink some water. Uống nước đi. Choose your food. Chew your food. Nhai thức ăn đi. Taste the cake. Taste the cake. Nếm bánh đi. Share your snack. Share your snack. Chia sẻ đồ ăn nhẹ đi. Blow the soup. Blow the soup. Thổi súp đi. Pick a red toy. Pick a red toy. Chọn một đồ chơi màu đỏ. Hold the blue ball. Hold the blue ball. Cầm quả bóng màu xanh. Throw the yellow cube. Throw the yellow cube. Ném khối màu vàng. Draw with green crayon. Draw with green crayon. Vẽ bằng bút màu xanh lá. Stack the blocks. Stack the block. Xếp các khối lại. Push the toy car. Push the toy car. Đẩy xe đồ chơi đi. Look at the sun. Look at the sun. Nhìn mặt trời đi. Touch the tree. Touch the tree. Chạm vào cây đi. Listen to the birds. Listen to the birds. Nghe chim hót đi. Run to the river. Run to the river. Chạy ra sông đi. Hop like a frog. Hop like a frog. Nhảy như ếch đi. Crawl like a snake. Crawl like a snake. Wake up now. Wake up now. Thức dậy ngay. Brush your teeth. Brush your teeth. Đánh răng đi. Wash your face. Wash your face. Rửa mặt đi. Comb your hair. Comb your hair. Chải tóc đi. Put on your shoes. Put on your shoes. Đi giày vào đi. Eat breakfast. Eat breakfast. Ăn sáng đi. Jump up high. Jump up high. Nhảy lên cao. Clap your hands. Clap your hands. Vỗ tay đi. Spin around. Spin around. Xoay tròn đi. Run fast. Run fast. Chạy nhanh. Kick the ball. Kick the ball. Đá bóng đi. Wave your hands. Wave your hands. Vẫy tay đi. Don't jump on the bed. Don't jump on the bed. Đừng nhảy trên giường. Don't hit your friend. Don't hit your friend. Đừng đánh bạn. Don't run indoors. Don't run indoors. Đừng chạy trong nhà. Don't throw toys. Don't throw toys. Đừng ném đồ chơi. Don't climb chairs. Don't climb chairs. Đừng leo lên ghế. Don't shout loudly. Don't shout loudly. Đừng la hét to. Wash your hands. Wash your hands. Rửa tay đi. Brush your teeth. Brush your teeth. Đánh răng đi. Eat healthy food. Eat healthy food. Ăn đồ ăn lành mạnh đi. Drink water. Drink water. Uống nước đi.
Clean your room. Clean your room. Dọn phòng đi. Sleep on time. Sleep on time. Đi ngủ đúng giờ.